Ta cùng họp hát nơi đây, mọi người bên nhau ta hát mừng sinh nhật. 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nến. Happy birthday, happy birthday to you. This day all together we'll be, and we'll all sing for your birthday. 1, 2, 3 we blow out the candles. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. And happy birthday, happy birthday to you. Sinh nhật 1, 2, 3 ta cùng thôi tắt nến. Happy birthday, happy birthday to you. On this day all together we'll be, and we'll all sing for your birthday. 1, 2, 3 we blow out the candles. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. And happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
xanh, con là cây nến hồng, ba ngọn nến lung linh, thắp sáng một gia đình. Gia đình, gia đình, ôm ấp ta những ngày thơ, cho ta bao nhiêu niềm thương mến. Gia đình, gia đình, vươn vươn bước chân gia đình, ấm áp trái tim quay về. Gia đình, gia đình, ôm ấp ta những ngày thơ, cho ta bao nhiêu niềm thương mến. Gia đình, gia đình, bên nhau mỗi khi đơn đau, bên nhau đến suốt cuộc đời. Lung linh tình mẹ tình cha, lung linh cùng một mái nhà, lung linh cùng buồn cùng vui. Của một hài nhi đang lớn dần,
mẹ chợt tỉnh giấc và mẹ nhìn thấy hình hài nhỏ bé như thiên thần. Tiếng con khóc òa, mắt mẹ lệ nhòa, cảm ơn vì con đến bên mẹ. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con, yêu con nhân đời. Ngắm con ngoan nằm trong nỗi, mắt xe tròn, ôi bé cưng. Nhìn cha con, cha đang rất vui, giọt nước mắt lăn trên khóe môi. Con hãy nhìn kìa, cha đang khóc vì con. Một ngày tỉnh giấc rồi mẹ chợt nghe vụng về con nói câu: mẹ ơi, chiếc môi bé nhỏ thốt lên bất ngờ khiến tim mẹ vui như vỡ òa. Đây là mặt đất, đây là trời cao, đây là nơi đã sinh ra con. Bước chân bé nhỏ bước đi theo cha, dấu chân đầu tiên trên đường đời. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con biết bao. Hãy cứ đi mẹ bên con, dõi theo con từng bước chân. Ngày mai sau khi con lớn khôn, đường đời không như con ước mơ, hãy đứng lên và vững bước trên đường xa. Ngày đầu đến lớp, mẹ cùng con đi, ngập ngừng con bước sau lưng mẹ. Tiếng ve cuối hè hát vang đón chào, ánh mặt trời soi con đến trường. Ngày ngày đến lớp, dần dần con quen bạn bè thầy cô yêu thương con. Bé con của mẹ vẫn luôn chăm ngoan, khiến cho mẹ vui mãi trong lòng. Này con yêu ơi, con biết không, mẹ yêu con rất nhiều. Những khuya ôn bài con thức, xót xa tìm mẹ biết bao. Từng khi thi nỗi niềm nhau, tuổi thơ con trôi qua rất mau. Ước chi con mẹ mai sau sẽ thành con. Một ngày mẹ thấy con cười vu vơ, nụ hồng còn dấu trong ngăn bàn. Lá thư viết vội có tên rất lạ, chắc là người con. Cho dịch vụ ẩm thực xứ dừa Minh Châu, thay mặt cho dịch vụ nhạc sống Hiếu Lành, xin được gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời mến chúc sức khỏe và lời chào mừng nồng nhiệt nhất. Có 365 ngày và hành trình 365 ngày đó hẳn rằng sẽ có một ngày vui và một ngày đặc biệt dành cho mỗi chúng ta. Và ngày hôm nay đây chính là ngày đặc biệt của bé Thiên Khôi, bởi từ ngày hôm nay bé Thiên Khôi nhận thêm một tuổi mới và nhận thêm được nhiều niềm vui mới. Và sau ngày hôm nay bé sẽ được đón nhận thêm thật nhiều những tình cảm cô ái từ phía ông bà cha mẹ. Và đặc biệt hơn, ngày hôm nay bé sẽ được nhận thật nhiều những món quà sinh nhật vô cùng dễ thương, cùng với những câu chúc mang đầy ý nghĩa trong cuộc sống. Kính thưa quý vị, từ một cuộc hôn nhân hạnh phúc thì bé Thiên Khôi đã ra đời trong vòng tay thân yêu của mẹ và tình thương bao la của cha.
ngày để thì thôi có kết thúc chào đời cũng chính là ngày vui vô bờ bến đối với gia đình của anh Quốc Nghĩa và chị Hoàng Quyên. Bởi chính từ giây phút ấy, gia đình anh chị đã đón nhận thêm một thành viên mới, một niềm động lực mới để thúc đẩy thêm cho cuộc sống nên của anh chị được thêm phấn đấu cho tương lai. Và ngay giờ đây thì, và để kỷ niệm cho ngày ấy thì hôm nay gia đình có tổ chức một buổi tiệc nho nhỏ để chiêu đãi tất cả quý vị quan khách, cũng như là sẽ giới thiệu đến tất cả quý vị thiên thần nhỏ của gia đình. Và ngay giờ đây thì xin mời tất cả quý vị chúng ta hãy cùng hướng mắt về phía cổng chính của ngôi nhà hạnh phúc và cùng vang lên một tràng pháo tay thật nồng nhiệt, thật to để cùng chào đón nhân vật chính của chúng ta. Đó chính là bé Thiên Thôi cùng với cha mẹ của mình là anh Quốc Nghĩa và chị. Hôm nay đây, sự hiện diện đông đủ và đầy tình yêu thương của tất cả quý vị cũng là niềm vinh hạnh cho gia đình của anh Nghĩa và chị Quyên. Và giờ đây thì xin cho gia đình bé nhỏ và hạnh phúc của chúng tôi gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời chào nồng nhiệt nhất. Dạ vâng, và giờ đây thì Thúy Vân xin mời anh chị cùng ẵm bé về đến thắp bánh để chúng ta cùng thực hiện những nghi thức ạ. Sẽ đếm từ 1 tới 3 và anh chị sẽ cùng với bé thổi nến nha. 1, 2, 3. Dạ vâng, và tiếp theo là nghi thức cắt bánh ạ. Xin mời anh chị cùng nắm tay với bé để chúng ta cùng cắt bánh ạ. Từ lúc khai quang xuống biển lục tĩnh xưa, cho
Anh đâu anh lại trở về? Anh đâu này chẳng nhận ra em ý nghĩa.
Ba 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 ma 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 ba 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 ma
ba là đóa hồng dành riêng cho ba. Ba là mái nhà che con và má, con là nụ hoa đẹp xinh nhất nhà. Nhà mình yêu thương sống vui thuận hòa, nhà mình bốn mùa rộn vang câu ca. Ba là cung đàn vui tươi rộn xa, má hát bài ca con hát chan hòa. Hạnh phúc ngọt ngào hơn cả sô cô la. Là đóa hồng dành riêng cho ba. Ba là mái nhà che con và má, con là nụ hoa đẹp xinh nhất nhà. Nhà mình yêu thương sống vui thuận hòa, nhà mình bốn mùa rộn vang câu ca. Ba là cung đàn vui tươi rộn xa, má hát bài ca con hát chan hòa. Hạnh phúc ngọt ngào hơn cả sô cô la. Ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ba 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 ma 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 ma. Thương nhau đến mới không ngờ.
mình xa nhau mình nhớ nhau đâu rồi. Em ở nơi nào còn mùa xuân khắp em dừng ngàn lá gió đêm nhắc nhớ trên dáng soi soi ta
điệu đồng lâm hà đôi chim đi qua tiêu bóng mong đàn bà đời công tám tươi đành kiếp cho cô chẳng tình sao lắm đường đấng vì thường khi nằm trên tấm rằng
Thank you.